còn nhỏ, bạn không bao giờ có gầu cả. Vì mới sinh ra, da đầu bạn đã ở trạng thái khỏe mạnh rồi. Nhưng lớn lên, da đầu bạn mất dần đi trạng thái cân bằng khỏe mạnh đó và gầu xuất hiện. Xin giới thiệu Head & Shoulders mới với phát minh mới về chăm sóc da đầu. Khi dùng hàng ngày sẽ nuôi dưỡng da đầu bạn khỏe mạnh trở lại. Gầu biến mất, chỉ còn mái tóc đẹp bồng bềnh dù bạn ở lứa tuổi nào đi nữa. Head & Shoulders mới, mái tóc đẹp đáng yêu mỗi ngày.